Hey everyone, I'm Ryan Reeve Morales, lead producer of Gameplay on League. You might remember me from all those champion roadmaps, but today, for reasons I can't even fathom, they put me in front of a camera again to talk about all of League this time. So buckle up as I dive into some of the champions we have in development. After that, I'm going to pass the metaphorical mic over to Riot Froxon, who is going to talk to you about the recent durability update as well as our plans for preseason. Tiền mùa giải là nó sẽ tầm tháng 12. So before we get into the new champions coming up this year, let's take a quick look back at the champions we've released in 2022 so far. First we had the speedy ADC Zeri, then the girl boss Renata Glass. After that, the Void Empress herself, Belva. And then most recently, the Joyful Neela. And just around the corner, we have the Udyr VGU, complete with a dad bod worthy of the Freljordian gods. Udyr's development has been a long journey, especially since he's been the first VGU that we've done that's had an ultimate skin. We appreciate you all being patient with us on this one, and hopefully the wait has been worth it. So in addition to the new champions we've released this year, we've also been shipping a lot of mid-scope updates to various champions, including Janna, Ahri, Swain, Talia, Olaf, and recently Cái điều chỉnh của Ahri ok chứ. Because we slowed down the release of new champions, we've had a bit more time to ship smaller updates to champions on the roster that have fallen behind the pack. So the goal of mid-scope updates isn't to reimagine a champion's visuals, theme, or gameplay. That's reserved for VGUs. Instead, we want to freshen up the champions that aren't living up to the expectations of the players who love them. We try to strengthen their fantasy even more, rather than reinvent it. So for Swain, we pushed his fantasy of an unkillable frontline mage to the max. And for Ahri, we focused on her fantasy of a mobile mage, rather than the assassin she had become. We saw really great responses to these projects, as well as healthy play rate spikes after the release. Given all of this, we want to keep pursuing mid-scope updates, and we already have a few champions we're exploring, including Nico and Syndra. So now let's talk about some projects I've been super excited to share with you. So later this year, we have a new top lane tank hailing from Shurima, who I briefly mentioned in the last champion roadmap. This new champion will introduce a part of Shurima that we haven't explored yet, the city of Nezuma. Now Azuma is an oasis city-state in the southern outskirts of the desert, and unlike the rest of Shurima, they don't bow to Udyr. Situated on one of the only water sources for miles, the people of Nezuma had to compete with giant monsters just trying to stay hydrated. It was a hard-fought struggle, but they eventually claimed the oasis as their own and built their society around it. Now, 500 years later, this new champion leads the warriors of Nezuma to hunt those same monsters, using the rare resources they gained to build their infrastructure and weapons. He actually fought one of the largest monsters the desert has ever known, creating his unique Entofos out of its rare, regenerating hide. Entofos are huge, blunt weapons that can be used defensively, but at any moment, he can shatter them, revealing carefully crafted blades, capable of tearing through any foe in seconds. Soon after, the hide will regenerate back to its blunt form, so he can bludgeon the crap out of you. It's honestly quite impressive to see. But you don't have to take my word for it. The entire city-state is basically permanently impressed by him. I mean, he's Kasanti, the pride of Nezuma. You don't get that title for nothing. So after Kasanti, we will be releasing the highly anticipated Aurelian Soul CGU. To remind everybody, a CGU, or Comprehensive Gameplay Update, is a new type of update we are testing out on Aurelian Soul. So the goal is to completely reimagine A-Soul's gameplay without changing his visuals or narrative at all. Since let's be honest, those aspects of Aurelian Soul are still amazing, even by today's standards. But I know what you're thinking. Less talking, Mr. Reeve, more action. And by action, we mean videos. Okay, fine. Twist my arm a little bit more, will you? Now keep in mind,
the visuals are still a work in progress. One of the goals was to enhance his dragon theme. And what do dragons do? Well, they breathe fire, of course. Asol's new Q allows him to breathe fire for as long as he has mana to do it. But let's not forget the other thing dragons Cái do, Q là có thể bật fly. His năng new lượng, W giống như, allows him to W take của to the skies. But this time, he doesn't have to walk in a straight line for like ever. He can now fly with the push of a button. But really, let's bay be không cần honest, phải đi theo đường he's a thẳng. dragon. And if there's one thing more iconic than either flying or breathing fire, it's flying while breathing fire, which you can do by combining his Q and W. We did it. So after Aurelian Soul, we have a champion I've been literally dying to talk to you about. One of the things the League community hounds while breathing fire, Nhìn thấy ngầu thấy mắc which you cười. can do by combining his Q and W. We did it. So after Aurelian Soul, we have a champion I've been literally dying to talk to you about. Nhìn nó buồn cười chứ One of nhìn the nó không có things the ngầu. League community hounds me about constantly is wanting to see more Darken champions. Darken fans are like, throw me a frickin' bone here. And believe you me, I'm right there with you, barking for some Darken. Then one night, at around 2:34 a.m., I woke up in a fever sweat. And at that moment, it hit me. I'm on the champions team. If I want more Darken, I can just talk to the team about it. And gosh dang it, I did just that. And the team was like, heck yeah, we want more Darken as well. We love Darken. So yeah, long story short, we're making a new Darken assassin. So I know what you're gonna ask next. What's the weapon? Each Darken is trapped in some super awesome weaponry. Please tell us what it is, we must know. And while I love watching you all squirm beneath my intricate yet vague champion roadmap teasers, I'm not gonna be that cruel today. The weapons are like the coolest part about Darken after all. So this one was actually entrapped in a dagger, which is now Dao găm. a Darken dagger, of course, because that's how that works. And here's what it looks like. Ooh, so edgy, so dark. And as to who or what got a hold of these daggers, well, you'll just have to wait and find out. Another thing a lot of people have been asking to see progress on is the Ari update that we announced at season start. Well, the ASU team has been hard at work and is ready to share some art, like the final composition seen here. The base version is close to complete, and the team is super excited to show you some of the progress on how she's looking in-game. Đùi mà to chút xíu nữa thì ok. Look at all those sweet polygons. And here's a sneak peek of her updated VFX. Nhìn cũng Ari still has a cũng ton mờ of lem đó nhưng skins mà that also need to be đùi updated. xíu So nữa. she still needs a little more time in the Foxfire oven before we can get her in your hands. But you can expect to see her sometime early next year. So that's about it for Champion news. Though I will leave you with one small thing. On top of wanting a new Darken, we've seen a lot of players asking us to expand on Ixtal. Cái style là của Kiana. We've also heard you asking for us to make a male enchanter. Well, I say, why not both? Một con I'm tướng, happy to say we hỗ have trợ right bắp, now, nhưng mà là in nam. very early Hiện tại là có development, mà con ta rất a new male enchanter from Ixtal. The new champion will show a very different side to Ixtal, far from the lavish palaces Kiana grew up in. So take a look at this art teaser that the team working on him put together. Oh my god, they're so adorable. Well, that's enough cuteness for now. So as promised, let's hear from Riot Froxon on the champion durability update and preseason. Hey everyone, I'm Matthew Long Harrison, aka Riot Froxon, lead game designer on the Summoner's Rift team. We work on things like balancing the game, in-game systems like the durability update and items, and preseason. I've got a few things to cover today, so let's jump right into it. Đối đầu nha Trình Nguyễn ơi, đối đầu. A few patches ago, Hai we đội bằng điểm launched đối the đầu trước. champion durability update. Our goal was to increase the durability and reduce the damage and healing of every champion in League. We've been closely monitoring the results, and after some targeted adjustments, Mình thấy we're là really cái happy tình with where the trạng update game landed. hiện tại về mặt ví dụ như độ A lot of dài, you have mentioned how much you rồi, like the update, and that it feels các thứ good mình to đang have thấy là fights ở một last cái longer vị with trí more tương chances đối for là skill ok á. expression. Đây là một cái giai đoạn cân bằng. And we're đang glad that tương it đối helped ổn. make League feel fresher.
That said, Tức là mặc we dù don't tăng have cái khả năng plans to chống make chịu của changes toàn of bộ this tướng size nhưng mà game nó không outside bị of dài quá. preseason in the future, unless it's really necessary. What we Bây giờ don't game trung want bình is đánh for 30 huge phút, changes 32 like phút là có thể this xong to game rồi. disrupt league's competitive integrity, especially in the middle of the season. Speaking of which, let's talk about our plans for preseason. Cái đợt mà cập nhật Similar to last year, chống chịu we're mình sợ là making more game bị dài. targeted Game mà nếu mà changes trung to bình game various 35 phút mà sẽ systems. là dài. Nhưng mà nó Our không bị tới như multi-year goal is to bring everything in League up to modern standards before doing updates on the scale of Runes Reforged, Elemental Rift, or the item update again. So for this preseason, we're updating systems including communication and vision, making the jungle more exciting and accessible, and bringing back a familiar foe. hệ thống giao tiếp là cái ping nữa hả? Our communication system is showing its age, especially in comparison to some of our other games. So we're giving it some much needed attention with new features that'll make it easier to communicate with your team and walk away with the win. To that, we're expanding our in-game ping system to allow for better communication with your team. The current system only lets you share very basic communications. And while we appreciate your ingenuity with the limited pings you have, we wanted to give you more opportunity for clearer. Thật ra bây giờ mình thấy pin của Liên minh điện thoại nó chỉ có 2 tác dụng thôi. Pin chấm hỏi như trường hợp này. Pin chấm hỏi là pin bộ đội con rác tông sẽ pin chấm hỏi. Còn 2 là pin nguy hiểm là cút ra khỏi đợt lính của tao. 2 cái rồi. Pin chấm hỏi khi có người chết và pin nguy hiểm khi mà có thằng đang farm lính của bạn. Phoenix trong Dota hả? Anh không biết con đó nha. Communication. The updated pings will include Phoenix everything you mà already know and đáp love, thành chứng làm choáng plus á hả? expanded vision options and a call to engage. Nhớ con đó, tự nhiên bị quên con Phoenix. We're also thinking about ways to emphasize pings with teammates, plan macro strategy for objectives, and keep track of where pings are on the map, even if they're off your screen. In addition to the changes to communication, we're making some small improvements to the vision system, as it's a bit outdated. It's not super clear that you can swap vision trinkets, and it's definitely not clear how you can best utilize them. To that, we're exploring ways to make vision trinkets more intuitive. You'll be able to see how many wards you have on the map, and preview where they'll go when placing them in walls. Cái này cắm dễ hơn, cắm mấy cái trick cắm mắt nó sẽ dễ hơn. Another focus this year is the jungle. Phải tập, còn bây giờ cái này We know it's often a highly stressful role where you need heaps of knowledge to be baseline proficient. There's a lot riding on junglers, as they're often the backbone of the team's strategy, while sometimes getting unjustly flamed. So we're looking to make some changes to make jungling more intuitive, and to help alleviate some of its more painful parts. Our first change is improving buff sharing. Donating buffs to your laners is an important part of being a jungler. Cái phần mà painful nhất, đau đớn nhất của rừng đó là mình đang ăn bãi quái rừng đầu tiên ở trên top, nó BK nó chết, lát hồi thua, rừng ngu. Cái đó là làm sao giải quyết đi bạn Rework Foxzone, bạn làm sao bạn giải quyết cái phần đau đớn đó của rừng giúp mình nhé. Mình đi rừng nhiều sharing. Donating buffs to your laners is an important part of being a jungler, but it feels bad to lose the gold, experience, and bonuses they provide. We're exploring a bunch of things to make this more painless to junglers, like buffs leaving behind a little friend that also has a buff, and a few other potential directions. Con Ivan thì nó có thằng này nó đang We're nói also cái looking at chuyện ways mà chia of bùa improving thì rừng jungle bị camp mất hết. patience Bây giờ rules. muốn rừng vẫn có cái đó thì con The goal Ivan of thì this sao? change is to make it so you don't get overly punished by accidentally pulling camps too far. You shouldn't have to know exactly what pixel to stand on to do red buff and raptors at the same time without one resetting. So we're making changes that will make it less punishing when that happens. Nhưng mà cái này mình nghĩ We là know phần some kỹ năng của junglers người đi like to rừng chứ, đúng không? hyper-optimize their clears, and we want that knowledge to be rewarded. We'll still keep unique, optimal clears for different champions, like Kayn starting raptors and Shaco doing whatever. Ý là cái chuyện mà kéo bùa đi xa này nó sẽ All this said, bị we're not trying reset to hơn make hả? mastering jungle easier, but we do want to make it easier to start jungling. We still want you to be rewarded for taking the time to master your role and champions. There are some other improvements we're exploring for the jungle, but it's still too early to share more, so we'll check back in later. Nói chung là nó muốn, cái ý định của cái chỉnh sửa này là nó muốn cái vai trò đi rừng nó sẽ dễ tiếp cận hơn từ những người mới chơi, tức là nó giảm độ khó của việc đi rừng.
và sẽ hướng dẫn cho sẽ tạo ra những cái cách để cho việc mà kéo quái nó dễ biết hơn là ở cái điểm nào kéo quái được. Rồi nó kêu là reset những cái pha mà kéo xa quá, reset sẽ giảm punishing, tức là bị phạt ít hơn, không bị reset full hay sao. Để mình coi nó sửa cái gì. Nó sẽ cố gắng làm dễ cái vai trò đi rừng hơn. The final preseason change we want to talk about today is the long-awaited return of everyone's favorite Drake, the Chemtech Drake. While we're bringing Chemtech Drake back from the dead, she won't bring you back from the dead anymore. Instead, the new and improved Chemtech Soul grants more damage and damage reduction when you're low health. And when the Chemtech Drake takes over the rift, the plants on the map mutate and become empowered. For example, Scry's Bloom will grant movement speed when moving towards revealed enemies, and Blast Cone will take you further than ever before, like from blue buff to mid lane. We still have other plans for preseason, including the usual updates and tweaks to items and rings. And we'll share more information about our plans for these and everything we discussed today as we get close to preseason. That's all I have today. Thanks for watching, and let us know what you think about everything you heard. I'll hand things back to Reeve to say goodbye. Thanks, Roxanne. So as you can see, we have a lot of exciting things in development. And as always, I've had a blast finally sharing all this cool stuff the team has been working on with all of you. Wait. Yeah? So I'm hearing that there is one last thing we forgot to show you all. You all remember the skin line you voted for at the beginning of the year, right? I think it was the Gothic skin line revamp. Well, our skins team has been hard at work reimagining that skin line, and they really want to share a bit of it with you now. So it's time for me to say goodbye, bye, and time for all of you to see some sweet concept art for the new Fright Night skins. Chê. Skins. Chê. Không ấn tượng lắm, đúng không? Anh em thấy vậy không? Mình thì mình không thấy ấn tượng lắm. Nó Raven nè, đúng không? Raven, Reta Class, God, Trân Đồ, đi không ấn tượng lắm. Nó không phải là xấu, nhưng mà kiểu như nó không có một cái gì đó gọi là wow lắm á, kiểu như nó chưa đủ độ thực sự gọi là một cái gì đó đặc biệt. Có lẽ là bây giờ chúng ta đang đặt rất là, tại vì bây giờ ra nhiều skin quá rồi, thì bây giờ chúng ta đặt một cái kỳ vọng rất là cao cho những cái dòng trang phục mới. Mình nghĩ tại vì chúng ta được nuông chiều, đúng không? Gọi là được nuông chiều quá, chúng ta đã có những cái bộ trang phục, những cái dòng trang phục rất là đẹp rồi. Thì bây giờ cái gọi là cái yêu cầu, cái tiêu chuẩn của liên minh đặt ra bây giờ nó rất là cao. Nhưng mà từ cái đoạn này thì thấy là chưa ấn tượng lắm thôi. Để coi, đây là giai đoạn vẫn những cái phát thảo cơ bản thôi, chắc là sẽ còn nhiều phát triển thêm. Những con Reta Class thì nó quá bình thường, nó chỉ là một cái, nó không có gì đặc biệt. Con Raven tạm, Reta Class theo cái concept này thì rất là không đặc biệt. God nhìn hơi chán. Không ấn tượng lắm, để chờ những cái cập nhật tiếp theo coi như nào. Thì Gothic này là cái dòng skin cũ, là revamp lại, tức là làm lại những cái trang phục trong cái nhóm skin này cho nó mới hơn, nó hiện đại hơn. Mình hy vọng là sẽ làm ra sản phẩm thì nó sẽ tốt hơn là cái concept hiện tại. Concept hiện tại thì đang hơi bị bình thường một tí, góc nhìn của mình thì hơi bị bình thường.
Udyr hả? Udyr ngắn dài, nốt cái Udyr nữa là thôi nha anh em. Mình cũng chưa coi cái cập nhật Udyr nữa. Nốt cái Udyr nữa off nha anh em. 3 phút mà cũng nhanh. Sau bao ngày chờ đợi, Udyr lữ khách tinh linh đã được làm lại và chuẩn bị xuất hiện với bộ kỹ năng hoàn toàn mới. Từng được biết đến là một trong những vị tướng đi rừng mạnh mẽ, tuy nhiên Udyr đã trở nên quá lỗi thời về cả mặt hình ảnh lẫn kỹ năng sau hơn một thập kỷ ra mắt. Dàn kỹ năng và diện mạo mới toanh hứa hẹn sẽ giúp cho Udyr tìm lại ánh hào quang năm nào, cũng như có thể tỏa sáng với những lối chơi mới lạ. Vẽ lại buồn Vậy cười. những thay đổi này là gì? Hãy cùng tôi, bình luận viên Mạnh An tìm hiểu nhé. Đầu tiên là hãy đến với nội tại của Udyr với cơ chế mang tên thức tỉnh. Cả 4 kỹ năng của Udyr đều là kỹ năng cơ bản, giúp gã đổi giữa các thế võ. Concept giữ lại như Gã cũ, có thể 4 chiêu đều là khoản kỹ thế năng cơ võ đang bản. dùng để thức tỉnh cho nó, cho hiệu ứng cộng thêm. Thức tỉnh có một hồi chiêu chung cho tất cả các thế võ. Cơ chế mới này có thể được coi là chiêu cuối thực sự của Udyr, giúp gã cường hóa một kỹ năng để có thể sử dụng cho các tình huống khác nhau của trận đấu, khiến cho lối chơi của Udyr trở nên linh hoạt và sáng tạo hơn. Khi mà đủ Thay điểm vì có thức phần tỉnh chỉ thì cào kích cái phím chiêu liên đó tục một lần như trước nữa, lần đây. thứ hai thì sẽ là Tiếp theo là mỗi khi chiêu đó đổi nó thế mạnh võ hơn. hoặc thức tỉnh thế võ, hai đòn đánh tiếp theo của Udyr sẽ được tăng tốc độ đánh và hồi lại một phần hồi chiêu của thức tỉnh. Dễ hiểu thì hiệu ứng này sẽ có phần tương nó đồng giống như với cái nội nộ tại của loạt Recton tả rồi của đó. Lee Sin. Quy, vuốt lôi hùng. Khi kích hoạt sẽ cho Udyr thêm tốc độ đánh và hai đòn đánh tiếp theo sẽ gây thêm sát thương vật lý. Thức tỉnh, Udyr nhận nhiều tốc độ đánh hơn và hai đòn Nhiều đánh xét tiếp theo hơn. sẽ phóng xét lên đến tối đa 6 mục tiêu. Các tia sét có thể nảy lên cùng một mục tiêu, gây ra sát thương lớn nếu mục tiêu đó bị cô lập. Thì Với vai Udyr, trò là kỹ năng tại gây vì sát đây là thương cái chính con của Udyr này bây Udyr, giờ nó theo vuốt lôi hùng concept là không chỉ giúp nó cho sẽ đòn đánh lấy của những gã cái trở nên chất lượng tinh hơn linh mà hiệu của ứng thức vùng tỉnh fan còn là lo hiệu là quả con trong Udyr. mọi tình huống, như sát thương lan để giao tranh hay cô lập kẻ địch khi đối đầu 1 vs 1. Nảy lên cùng mục tiêu hả? Ngon vậy. Tiếp theo là chiêu W, Có một giáp phút nha. thiết trừ. Khi kích hoạt, Udyr nhận một lá chắn và giọng hơi hai đòn khác đánh một tiếp tí. theo hồi lại máu. Thức tỉnh, Udyr nhận một lá chắn to hơn, hai đòn đánh hồi nhiều máu hơn và gã được hồi một lượng máu tối đa trong vài giây tiếp theo. Tạo lá trắng. Với kỹ năng phòng thủ Đầu đánh tương hút đối máu. toàn diện, Udyr sẽ không chỉ dễ dàng trao đổi có lời hơn so với đối thủ, mà là còn tiềm năng tỏa sáng trong các giao tranh dài hơi nhờ vào sức hồi phục. Bây giờ nó từ không dạng còn thức tỉnh. là rùa nữa. Kế mà tiếp nó là là chiêu con E, heo. sừng hỏa dương. Dê Udyr này được là tăng con tốc on độ nè. trong thoáng chốc. Đòn đánh đầu tiên của gã lên mỗi kẻ địch ở thế võ này sẽ lao đến một khoảng cách ngắn và gây choáng. Choáng. Thức tỉnh, Udyr nhận được một lượng lớn tốc độ di chuyển và được miễn nhiễm hiệu ứng khống chế trong ngon thoáng ta. chốc. Con Udyr nó sợ nhất là mấy cái con Đóng mà vai có trò là CC kỹ năng cơ tại động vì và nó bị không chế tù á, cứng. nó Chiêu bạn E tự mà mới đang chạy của bộ Udyr vô sẽ xong có bị thêm choáng hiệu á, thì ứng con lao Udyr đến bây để giờ gã nó dễ có dàng khả tiếp năng cận tiếp mục cận tiêu tốt hơn, hơn. nhất là khi cần can thiệp vào các khu vực đi Ngon đường. đó nha. Cái kháng hiệu ứng này rất là ngon đó, chứ hồi đó các bạn Đặc đánh biệt hơn, với các cơ các bạn chế đánh miễn Udyr nhiễm mà hiệu gặp ứng những khống con chế kiểu từ như là thức cái gì tỉnh, ta? Gặp Morgana hả? Udyr sẽ không khác gì Cảm một giác tác Olaf với dụng khả gì năng á? đột phá đội hình Dễ và bị mở giao tranh rồi vô cùng khủng lấp khiếp. rồi các thứ. Cuối cùng là chiêu R, cánh băng phượng. Udyr tạm thời hiệu triệu một cơn bão tuyết xung quanh bản thân, làm chậm và gây sát thương lên kẻ địch xung quanh. Hai đòn đánh tiếp theo sẽ khuếch đại cơn bão, gây thêm sát thương phép. Thức tỉnh, Udyr giải phóng cơn bão, khiến nó gây thêm sát thương và truy đuổi theo kẻ địch xung quanh. Truy đuổi Đây theo là cái kỹ địch xung năng quanh. tạo ra nguồn sát thương theo thời gian rất lớn cho Udyr, đồng thời làm chậm kẻ địch xung quanh để truy đuổi chúng dễ dàng hơn. Đặc biệt là cơ chế tự động bám đuôi từ thức tỉnh sẽ cầm chân kẻ địch tốt hơn trong trường hợp kẻ địch ở quá xa hay Udyr bị thả diều. Tự động bám đuôi tức Nhìn là cái chung, chiêu đó với nó những sẽ thay đổi đi nói theo trên, khi thức tỉnh, Udyr chiêu sẽ nó lột sẽ xác tự đi hoàn theo toàn mục và trở tiêu. thành một vị tướng đa dụng trong mọi tình huống trận đấu. Đồng thời cũng rất hiệu quả khi mang đi những khu vực đường đơn nhờ khả năng trao đổi mạnh mẽ và hàng tấn khống chế từ bộ kỹ năng mới. Udyr, lữ khách tinh linh sẽ chính thức lên đời trong thời gian tới. Bạn nghĩ sao về bộ kỹ năng mới của gã? Hãy để lại bình luận phía dưới. Tôi là bình luận viên Mạnh An. Nó vẫn là Xin con chào và Udyr hẹn gặp cũ. lại trong những số video kế tiếp. Nó vẫn là con Udyr Subscribe và cũ. nhấn chuông. Nhưng mà nó sẽ có cái quan trọng nhất của trong cái lần cập nhật này của Udyr chính là cái kháng hiệu ứng á. Cái kháng hiệu ứng là một cái mà mình thấy rất là hay, tại vì con Udyr cũ thì nó rất là dễ bị ngăn chặn bởi những cái kỹ năng định hướng tung ra để giữ chân nó lại, nhưng mình kể là những con Lux rồi con Moana mình đánh Udyr mình kiểu cảm giác các bạn không được chơi game á. Phúc giúp Lu mua xoài 10.000 đồng. DNK hình như best con này nè. Bet con này mà những thành công lớn nhất ở tại VCS phải là thằng Binjay, chứ DNK thì có đánh nhưng mà đâu phải là không để lại nhiều dấu ấn. Binjay đánh con này căng hơn chứ. Thì cái mình nghĩ cái quan trọng nhất, cái mạnh nhất chắc là cái kháng hiệu ứng. Cái này rất là quan trọng để cho Udyr nó đỡ bị tù á. Nó bây giờ nó có kháng hiệu ứng, xong nó còn có thể phải làm chậm rồi. Trước nó chỉ có làm choáng thôi, bây giờ nó còn có làm chậm từ cái vỏ phượng băng đó nữa. Thì con này thì mình nghĩ là chắc là khỏe. Vẫn tại vì con Udyr cũ thì giai đoạn cũ thì nó cũng đã khỏe rồi.
Nó từng không thống trị meta, bây giờ con này thì mặc dù nó cũng không có lướt, nhưng mà cái việc mà kháng hiệu ứng nó cũng khá là ngon. Kháng hiệu ứng. Rồi có khả năng làm chậm nhiều người với cái phượng nữa. Cũng khó chịu hơn nhiều á. Cái thức tỉnh này nó cũng sẽ có một cái là nó có hồi chiêu, chứ không phải là muốn kích thức tỉnh lúc nào cũng được. Các bạn sẽ nó sẽ hoạt động, hồi nãy giống như trong cái clip cũng có nói là hoạt động với Lee Sin. Thì các đòn đánh khi mà phải đánh thường liên tục để cooldown thức tỉnh, để mà thức tỉnh cái lần tiếp theo. Và các bạn ví dụ như các bạn đang dùng cái vỏ gấu đó, các bạn kích thêm một lần nữa khi đang vỏ gấu thì nó sẽ thức tỉnh. Còn các bạn chuyển qua cái ví dụ từ vỏ gấu chuyển sang vỏ dê lửa thì các bạn phải 2 lần thì mới có thức tỉnh. Tức là kích từ gấu qua dê, xong rồi kích thêm lần dê nữa thì nó là thức tỉnh. Thì cái vận hành của nó là như vậy. Thức tỉnh, cái cooldown thức tỉnh nó sẽ được hồi lại khi mỗi đòn đánh, giống như nộ năng của con Lee Sin khi đánh. Còn cái thức tỉnh thì nó giống như, còn cái thức tỉnh nó giống như cái điểm nộ của con cá sấu. Khi mà dùng thức tỉnh của cái chiêu đó thì nó sẽ chiêu nó có thêm hiệu ứng. Nói chung là đổi cái này mình thấy là cái điểm quan trọng nhất chính là cái kháng hiệu ứng là mình thấy là cái quan trọng nhất. Cái nó giúp cho Udyr giải quyết được rất là nhiều cái khó khăn của Udyr khi mà gặp những cái con mà dùng kỹ năng định hướng tầm xa. Kháng hiệu ứng là cái rất là mạnh. CC là một trong những thứ mạnh nhất của game, mà bây giờ có kháng hiệu ứng quá đẹp à. Canh thời điểm đúng, vô hiệu hóa rất nhiều thứ phết mà. Con Nila không phải là chưa chơi đâu, con Nila bắt đầu xuất hiện ở các giải đấu lớn rồi đó. Bên LCK xuất hiện Nila rồi, chỉ là con tướng mới thì cần nhiều thời gian để xây dựng đội hình xoay quanh nó và tập luyện nó thôi. Con Nila đã từng được sử dụng ở LCK rồi đó. Nhưng mà tới playoff thì vẫn hơi khó, có thể là playoff hơi khó, không biết là cái độ có tập luyện kịp không. Tại vì con Nila đi đường nó yếu lắm rồi. Con Nila hiện tại đi đường nó quá yếu. Bộ kỹ năng của nó không giúp được nhiều lắm trong việc trao đổi chiêu thức đâu, mà tay nó ngắn quá, nó gặp mấy xạ thủ khác bị tay ngắn quá khó chơi.